tịnh, hơi mưa gió. Em vào vườn chọn nguyệt quế cho khách này. Cây này thì hơi lùn, gốc to mà tán tròn tròn hơi lùn. Đây, cây này xanh, cây này xanh, gốc to đấy xanh. Mè tán bên này nó hơi yếu, mè tán bên này nó không được tròn. Đấy, cây này ok này, cây này đánh dấu sên rồi này. Đấy, đánh sên bây giờ này. Cây này ok này, xanh tán tròn. Đấy, mưa gió đi đánh sơn nhé. Đây, cây này ok này, cây này xanh này, em đánh sơn rồi này. Xanh tán tròn, nguyệt quế chi nhá. Nguyệt quế chi. Đây, em đánh gió hết rồi, mưa. Cây này xanh tán tròn, hay một chi. Thôi em bay vào đánh gió tiếp này, có rất nhiều.